vào trang tôn dập dồn sóng biển thè ru vui chốn bao kiếp ngục tù trần gian ai bước xa nơi đọa đài cao trang của lũ quân xâm lược ngày đêm về xe quê nhà gây bao đau thương tù tội xác chui dưới bao hầm sâu trải qua nắng lửa mưa dầu hẹn ngày chiến thắng gặp nhau trên chuyến tàu rẽ sóng ra khơi đưa tôi về Phú Quốc thăm trại tù binh địa ngục cây đồng đội ngày nào dắt dồn ép khảo ra dù chỉ nửa lời không thể nói ra mà chỉ hiểu nhau qua từng ánh mắt bắn súng dùi cuối bá chắc cực hình kiềm chặt dần ngân cao đầu bền gan dừng đảo xa xa lòng tôi chẳng nhớ bao tâm thân gầy nơi ba gà sụp trắp dùi thay ôi kiếp ngục tù thở giặc hãm dây nhưng sao trói được lòng đầy tâm quyết để cánh hồng hoàng tung bay mạnh liệt rẽ gió giữa trời chở những ước mơ hôm nay ta lại về thăm dấu xưa đã bao năm cho đất đảo nở
ngủ yên dưới chân đồi nơi đào dân. Rồi những buổi hoàng hôn bước chân ai thầm lặng dưới cánh bờm vượt sóng trùng dương thăm thầm muôn trùng. Dần sáng ngời chi đâu tranh sống dỗ thân tàu hay sống dập lòng tôi giữa biển xa ngàn năm còn đó. Mưa lạnh đầy trời con thuyền nước gió trẻ sông đảo sẽ đẹp giàu gắn với tên đồng chí thân yêu. Mưa nắng bao mùa xóa dấu ngục xưa nhưng không xóa được lặng trôi ca đuôi. Mãi mãi còn đây những cánh chim trời bạc gió chờ mùa xuân về trên đất đảo. Xanh gửi hết cho đời hồn nghe hạt gió xưa rơi lặng lờ. Ngày nay đất đào nên thơ xóa rồi ngục tối trắng mờ xa trong núi dòng suối chảy biển đông rạng ngời phú quốc trong lòng biển xa.